A forgotten time capsule. A dusty, forgotten train carriage creaks open, revealing a hidden compartment stuffed with fragile, yellowed papers. These are the hidden wartime letters discovered after decades of silence. A treasure trove of voices from a world long gone. The train, once a vital artery during the chaos of war, carried more than just passengers, it bore the weight of countless untold stories. Historians note that this route was a lifeline, connecting soldiers to their families and civilians to fleeting moments of hope amidst the turmoil. When the compartment was pried open, gasps filled the air. Archaeologists, historians, and even the workers who stumbled upon it stood in awe. It's like finding a heartbeat in a ghost town. One of them whispered, "These personal stories from the war, etched in ink and desperation, offer a rare glimpse into lives interrupted." The discovery underscores a vital truth. Preserving this forgotten history isn't just about the past, it's about honoring the resilience of those who lived it. The voices of the past. As the fragile pages are unfolded, the love letters from soldiers come alive with words that pierce through time. One excerpt reads, "My dearest, the nights are cold, but your memory keeps me warm, promise me you'll wait." Another, stained with tears, confesses, "I don't know if I'll return, but I carry you in every step." These letters weave a tapestry of love, loss, and unshakable resilience, penned by hands trembling from both fear and hope. They are more than just words, they are lifelines to a world at war. Among the stack, personal stories from the war emerge like whispers from the shadows. There's the soldier who wrote to his unborn child, dreaming of a future he might never see, the mother who sent recipes to her son at the front, clinging to normalcy, and the young girl who begged her brother to come home before the flowers fade. Each story is a thread in the larger fabric of a society torn apart yet held together by courage. These hidden wartime letters discovered peel back the layers of history, revealing the raw, unspoken emotions beneath: anger, longing, and a quiet defiance against despair. They offer a window into the human cost of war, one that statistics alone could never capture. Beyond the lines. A glimpse into life during war. The life during wartime stories tucked within these letters paint a vivid, often surprising picture of daily existence amid chaos. A soldier scribbles about brewing weak coffee over a flickering fire, a small act of defiance against the endless march. A civilian describes queuing for hours for a loaf of bread, her pen trembling as she writes of sharing it with a stranger. These snapshots show how people adapted, finding normalcy in the abnormal, clinging to routines as anchors in a storm. The hidden wartime letters discovered don't just recount events, they breathe life into the mundane, proving that perseverance was as much about survival as it was about holding on to humanity. Beneath the surface of these tales lies a deep well of hope and longing. "I dream of a morning without gunfire," one letter confesses, the ink smudged as if written in haste. Another promises, "When this ends, we'll dance under the stars again." These words, etched in the shadow of war, reveal the resilience of the human spirit, a refusal to let despair win. Even when peace felt like a distant mirage, the love letters from soldiers especially shimmer with this duality, a yearning for home wrapped in the strength to endure. Together, they show a people battered but unbroken, their hearts still reaching for light. Beyond personal struggles, these letters illuminate the war's broader ripples through society. Families fractured, traditions upended, yet communities forged new bonds in the crucible of hardship. A young woman writes of neighbors pooling resources to feed the hungry, a quiet rebellion against scarcity. These stories reflect how war reshaped culture, shifting roles, rewriting values, and leaving scars that lingered for generations. By preserving old war letters, we uncover not just individual lives but the collective soul of a society tested by fire, offering lessons that echo into our present. Preserving history for future generations. The discovery of these fragile relics demands more than admiration, it calls for action. Preserving old war letters is a meticulous process. Historians carefully clean the brittle pages, digitize every faded word, and catalog each story to ensure they endure for centuries to come. The hidden wartime letters discovered in that forgotten train carriage are not just artifacts, they're voices that deserve to be heard by future generations. Archiving them protects not only the paper they're written on but also the emotions, struggles, and dreams they carry, a bridge from the past to tomorrow. Engaging with these personal stories from the war isn't just an academic exercise, it's a way to connect with who we are today. These letters remind us of the resilience that runs through our collective history, how love persisted amid loss,
How hope flickered even in the darkest hours. Their relevance shines in our modern world, where echoes of conflict and survival still resonate. By studying these life during wartime stories, we learn not only what our ancestors endured but also what they bequeathed us, a legacy of strength that speaks across time. So, what can we do with this gift? The answer is simple yet profound: seek out our own roots. Dig into your family's attic, ask your grandparents about their lives, or trace the faded lines of your lineage. These letters are a call to action, a challenge to uncover the stories that shaped us and honor the sacrifices of those who came before. By sharing and preserving our own histories, we keep their voices alive, weaving our threads into the vast tapestry of humanity. The legacy of the last train. As the video draws to a close, we're left with a quiet reflection: even in the crucible of war, human connection endures. The hidden wartime letters discovered aboard that last train whisper of bonds that no conflict could sever, between lovers, families, and strangers who became lifelines for one another. These personal stories from the war are not just relics, they're testaments to a spirit that refused to be silenced. They remind us that amidst the wreckage of history, it's the threads of resilience and love that tie us to one another. Across generations, the lasting impact of these letters lies in their power to reshape how we see the past and ourselves. The love letters from soldiers reveal not just the pain of separation but the courage to hope. The life during wartime stories show not just survival but the will to live fully, even in shadow. By preserving old war letters, we don't just save paper, we safeguard a legacy of the written word. A fragile yet mighty force that captures the human soul. These voices from the last train echo into our present, urging us to listen, to feel, and to remember. And so, we end with a call to action. Let these stories inspire you. Share your own tales of resilience, whether from your family's past or your own journey. Seek out the letters, the diaries, the whispered memories that linger in your lineage. Connect with history through the power of personal narratives. For in doing so, we honor not just those who wrote these words but all who lived them. The legacy of the last train is ours to carry forward. Will you take up the torch? Một viên năng thời gian bị lãng quên. Một toa tàu cũ kỹ, phủ đầy bụi bị lãng quên kêu cót két khi được mở ra, để lộ một ngăn bí mật chứa đầy những tờ giấy mỏng manh đã ngả vàng. Đây chính là những lá thư thời chiến bị ẩn giấu được phát hiện sau hàng thập kỷ im lặng, một kho báu chứa đựng tiếng nói từ một thế giới đã xa. Con tàu này từng là mạch máu quan trọng trong thời kỳ chiến tranh hỗn loạn, không chỉ chở hành khách nó còn mang theo sức nặng của vô số câu chuyện chưa được kể. Các nhà sử học ghi nhận rằng tuyến đường này là một dây nối sống còn, gắn kết những người lính với gia đình họ và những người dân thường với những khoảnh khắc hy vọng mong manh giữa lằn ranh hỗn loạn. Khi ngăn bí mật được cậy mở, những tiếng xuýt xoa vang lên trong không khí. Các nhà khảo cổ, sử gia và thậm chí cả những công nhân tình cờ phát hiện ra nó đều đứng sững sờ. Cảm giác như tìm thấy nhịp đập trong một thị trấn ma, một người trong số họ thì thầm. Những câu chuyện cá nhân từ chiến tranh này được viết bằng mực và sự tuyệt vọng mở ra một cái nhìn hiếm hoi về những cuộc đời bị gián đoạn. Phát hiện này nhấn mạnh một sự thật quan trọng, việc bảo tồn lịch sử bị lãng quên không chỉ là câu chuyện của quá khứ, mà còn là cách để tôn vinh sự kiên cường của những người đã sống qua nó. Những giọng nói của quá khứ. Khi những trang giấy mỏng manh được mở ra, những lá thư tình từ lính tráng như sống lại với những câu từ xuyên qua thời gian. Một đoạn trích viết: "Em yêu nhất, những đêm lạnh giá, nhưng ký ức về em giữ cho anh ấm áp, hứa với anh là em sẽ đợi." Một lá thư khác, loang lổ vết nước mắt, thú nhận: "Anh không biết liệu mình có trở về không, nhưng anh mang em theo trong từng bước chân." Những lá thư này dệt nên một tấm thảm của tình yêu, mất mát và sự kiên cường không lay chuyển, được viết bởi những bàn tay run rẩy vì cả nỗi sợ lẫn hy vọng. Chúng không chỉ là lời nói, chúng là những sợi dây kết nối với một thế giới trong chiến tranh. Trong đống thư ấy, những câu chuyện cá nhân từ chiến tranh hiện lên như những tiếng thì thầm từ bóng tối. Có người lính viết cho đứa con chưa chào đời, mơ về một tương lai anh có thể không bao giờ thấy. Người mẹ gửi công thức nấu ăn cho con trai ngoài mặt trận, bám víu vào sự bình thường. Và cô gái nhỏ van xin anh trai về nhà trước khi hoa tàn. Mỗi câu chuyện là một sợi chỉ trong tấm vải lớn hơn của một xã hội bị xé nát nhưng vẫn được gắn kết bởi lòng dũng cảm. Những lá thư thời chiến bị ẩn giấu được phát hiện này lột từng lớp vỏ của lịch sử,
để lộ những cảm xúc thô ráp, thường không được nói ra giận dữ, khao khát và sự thách thức still lặng trước tuyệt vọng. Chúng mở ra một cánh cửa nhìn vào cái giá con người phải trả trong chiến tranh, điều mà chỉ số liệu thôi không bao giờ truyền tải được. Beyond the Lies, cái nhìn thoáng qua về cuộc sống trong chiến tranh. Những câu chuyện về cuộc sống thời chiến ẩn trong các lá thư này vẽ nên một bức tranh sống động, đôi khi bất ngờ về cuộc sống thường nhật giữa hỗn loạn. Một người lính nguệch ngoạc về việc pha cà phê loãng trên ngọn lửa lập lòe, một hành động nhỏ bé thách thức cuộc hành quân không ngừng. Một người dân thường mô tả việc xếp hàng giờ để mua một ổ bánh mì, ngòi bút run rẩy khi cô viết về việc chia sẻ nó với một người lạ. Những khoảnh khắc này cho thấy con người đã thích nghi ra sao tìm kiếm sự bình thường trong điều bất thường, bám víu vào thói quen như những chiếc neo giữa cơn bão. Những lá thư thời chiến bị ẩn giấu được phát hiện không chỉ kể lại sự kiện, chúng thổi hồn vào những điều bình dị, chứng minh rằng sự kiên trì không chỉ là sống sót mà còn là giữ gìn nhân tính. Bên dưới bề mặt của những câu chuyện này là một nguồn hy vọng và khao khát sâu thẳm. Tôi mơ về một buổi sáng không có tiếng súng, một lá thư thú nhận, mực nhòe như thể được viết trong vội vã. Một lá khác hứa hẹn, khi chuyện này kết thúc, chúng ta sẽ lại nhảy múa dưới ánh sáng mờ ảo của cầu thang. Tôi thoáng thấy một bóng người đứng lặng lẽ, một người đàn ông, khuôn mặt ẩn trong bóng tối, đang quan sát chúng tôi với vẻ căng thẳng thầm lặng. Bảo tồn lịch sử cho các thế hệ tương lai. Việc phát hiện những di vật mong manh này không chỉ dừng lại ở sự thắng phục, nó đòi hỏi hành động. Bảo tồn những lá thư chiến tranh cũ là một quá trình tỉ mỉ. Các nhà sử học cẩn thận làm sạch những trang giấy dễ vỡ, số hóa từng chữ đã phai màu và lập danh mục cho mỗi câu chuyện để đảm bảo chúng tồn tại qua nhiều thế kỷ. Những lá thư thời chiến bị ẩn giấu được phát hiện trong toa tàu bị lãng quên ấy không chỉ là hiện vật, chúng là những tiếng nói xứng đáng được thế hệ tương lai lắng nghe. Việc lưu trữ chúng không chỉ bảo vệ tờ giấy mà chúng được viết lên, mà còn gìn giữ những cảm xúc, khó khăn và giấc mơ mà chúng mang theo một cây cầu nối từ quá khứ đến ngày mai. Việc kết nối với những câu chuyện cá nhân từ chiến tranh này không chỉ là một bài tập học thuật, đó là cách để chúng ta hiểu mình là ai trong hôm nay. Những lá thư này nhắc nhở chúng ta về sự kiên cường chảy trong dòng máu lịch sử chung, cách tình yêu vẫn tồn tại giữa mất mát, cách hy vọng vẫn le lói trong những giờ phút tăm tối nhất. Sự liên quan của chúng tỏa sáng trong thế giới hiện đại, nơi những tiếng vọng của xung đột và sự sống còn vẫn còn vang vọng. Bằng cách nghiên cứu những câu chuyện về cuộc sống thời chiến, chúng ta không chỉ biết tổ tiên mình đã chịu đựng những gì mà còn nhận ra họ đã để lại cho chúng ta điều gì, một di sản của sức mạnh vượt qua thời gian. Vậy chúng ta có thể làm gì với món quà này? Câu trả lời đơn giản nhưng sâu sắc, hãy tìm về cội nguồn của chính mình. Hãy lục lọi gác xếp của gia đình, hỏi ông bà về cuộc đời họ, hoặc lần theo những đường nét đã phai của dòng dõi bạn. Những lá thư này là một lời kêu gọi hành động, một thử thách để khám phá những câu chuyện đã định hình chúng ta và tôn vinh những hy sinh của những người đi trước. Bằng cách chia sẻ và bảo tồn lịch sử của chính mình, chúng ta giữ cho tiếng nói của họ sống mãi, dệt những sợi chỉ của mình vào tấm thảm rộng lớn của nhân loại. Di sản của chuyến tàu cuối cùng. Khi video khép lại, chúng ta dừng lại trong một suy ngẫm lặng lẽ, ngay cả trong lò lửa của chiến tranh, sự kết nối giữa con người vẫn trường tồn. Những lá thư thời chiến bị ẩn giấu được phát hiện trên chuyến tàu cuối cùng ấy thì thầm về những mối dây không xung đột nào có thể cắt đứt giữa những người yêu nhau, gia đình và những người xa lạ trở thành cứu cánh cho nhau. Những câu chuyện cá nhân từ chiến tranh này không chỉ là di vật, chúng là minh chứng cho một tinh thần không chịu khuất phục. Chúng nhắc nhở chúng ta rằng giữa đống đổ nát của lịch sử, chính những sợi dây của sự kiên cường và tình yêu đã gắn kết chúng ta qua các thế hệ. Tác động lâu dài của những lá thư này nằm ở sức mạnh của chúng trong việc định hình lại cách chúng ta nhìn về quá khứ và chính mình. Những lá thư tình từ lính tráng không chỉ hé lộ nỗi đau của sự chia cắt mà còn là lòng dũng cảm để hy vọng. Những câu chuyện về cuộc sống thời chiến không chỉ cho thấy sự sống sót mà còn là ý chí sống trọn vẹn, ngay cả trong bóng tối. Bằng cách bảo tồn những lá thư chiến tranh cũ, chúng ta không chỉ giữ gìn giấy mực, chúng ta bảo vệ một di sản của ngôn từ viết tay, một sức mạnh mong manh nhưng vĩ đại nắm bắt linh hồn con người. Những tiếng nói từ chuyến tàu cuối cùng vang vọng đến hiện tại của chúng ta, thúc giục chúng ta lắng nghe, cảm nhận và ghi nhớ. Và vì thế, chúng ta kết thúc bằng một lời kêu gọi hành động, hãy để những câu chuyện này truyền cảm hứng cho bạn. Hãy chia sẻ những câu chuyện về sự kiên cường của chính bạn, dù là từ quá khứ của gia đình hay hành trình của riêng bạn. Hãy tìm kiếm những lá thư, nhật ký, những ký ức thì thầm còn sót lại trong dòng dõi của bạn.
Hãy kết nối với lịch sử qua sức mạnh của những câu chuyện cá nhân, bởi khi làm vậy, chúng ta không chỉ tôn vinh những người đã viết nên những dòng chữ này mà còn tất cả những ai đã sống qua chúng. Di sản của chuyến tàu cuối cùng là của chúng ta, để mang theo bạn sẽ cầm lấy ngọn đuốc chứ.